Trở lại đảo trứng, Saturn nói với Bonnie rằng Kuma đã chết, giờ thì hắn sẽ giúp Bonnie đi gặp cha mình dưới suối vàng. Cô bé nghe xong vô cùng tức giận, biết mình đã không còn đường lui, Bonnie quyết định có chết cũng phải kéo Saturn theo. Cô sử dụng thứ sức mạnh ảo diệu của mình để biến thành Nika. Saturn rất bất ngờ khi nghe Bonnie nhắc về cái tên Nika. Hắn trợn trừng mắt nhìn xem Bonnie có thể làm gì, không thể hiểu nổi. Cú đấm mang theo sự giận dữ tột cùng của Bonnie chỉ chạm nhẹ vào Saturn rồi bật nảy ra. Bonnie sau đó trở về hình dạng bình thường. Cô bé biết chuyện vừa rồi là do cơ thể mình yếu đi, thế nhưng lại không hiểu vì sao lại yếu đi như vậy. Bất ngờ là Saturn lại biết nguyên nhân. Hắn nói do Bonnie là con của một kẻ nào đó. Saturn cũng biết Bonnie thực chất không hề hiểu Nika là gì, cũng có nghĩa là con bé chưa nhận ra mối liên hệ giữa Nika và hình dạng trắng của Luffy. Sanji nhìn sang bên thì thấy thằng thuyền trưởng của mình đang ăn như ma đói. Tiếng động của Luffy cũng làm Saturn chú ý. Hắn ta ra lệnh cho thuộc hạ mau lấy còng đá biển để khóa Luffy lại. Đô đốc Kizaru lúc này đã ngồi dậy, tuy nhiên nhìn ông vẫn rất mệt mỏi và hoàn toàn không có ý định chiến đấu. Bonnie dùng năng lực để thao túng tuổi tác Saturn nhưng không thành công. Chính cô bé còn không hiểu lý do nhưng một lần nữa Saturn lại lên tiếng giải đáp. Hắn nói sức mạnh của Bonnie là do hắn ban cho mà có. Saturn kể lại, năm xưa hắn đã làm một thí nghiệm để xem liệu có thể truyền sức mạnh từ trái ác quỷ cho một đứa trẻ sơ sinh bằng cách chiết xuất hay không, và đứa bé đó chính là Bonnie. Thí nghiệm cũng thành công, trái Toshi được truyền vào Bonnie, tuy nhiên trái đó lại vô dụng. Nó chỉ cho phép người sở hữu biến thành những phiên bản tương lai có thể xảy ra của chính mình, nhưng càng biết nhiều về thực tại thì khả năng của người đó lại càng bị giới hạn. Saturn lấy luôn Bonnie ra làm ví dụ, hắn nói việc Bonnie yếu đi chính là bằng chứng cho thấy cô bé đang bắt đầu tin rằng Nika không có thật. Lão già này tiết lộ thêm rằng Kuma cũng tin vào truyền thuyết đó, cậu ta còn nói muốn cứu người giống như Nika đã từng làm. Chấn động hơn, Saturn thừa nhận chính hắn đã tiến hành thí nghiệm lên người Ginny, vì những vết loang màu xanh đó xuất hiện nên thí nghiệm xem như thất bại. Đáng nói là căn bệnh đó lại di truyền cho con gái của Ginny. Nghe đến đây thì trái tim của Bonnie đã tan vỡ. Trong lúc Saturn cố gắng bẻ gãy ý chí của Bonnie thì ở ngoài biển, Kuma đang bay tới đây với tốc độ nhanh đến đáng kinh ngạc. Không lâu sau đó, Kuma đã chính thức cập bến đảo trứng. Màn hạ cánh của anh chẳng khác gì một vụ nổ cả, khói bụi mịt mù khiến cho đám lính hải quân không biết là thứ gì. Ở trung tâm hòn đảo, Bonnie đang dần suy sụp sau màn tra tấn tinh thần dã man của Saturn. Tiến sĩ Vegapunk thì không thể chịu nổi nữa. Ông chửi thẳng mặt Saturn vì đã làm ra cái thí nghiệm vô nhân tính đó. Nó đã khiến cả gia đình Kuma bị hành hạ bởi căn bệnh vảy Sapphire. Kuma cũng đã hy sinh vì nó. Ấy thế mà Saturn còn dám đề nghị Kuma một thỏa thuận như thể đang ban ơn cho cậu ta. Saturn bảo Vegapunk hãy hiểu cho mình. Hắn nói thật nực cười nếu như phải quan tâm đến cảm xúc của loài côn trùng. Ở gần bờ biển, Kuma đang cố gắng đứng lên sau cú va chạm vừa rồi. Cơ thể anh đã tổn thương vô cùng nặng nề. Đám lính sợ chết khiếp khi nhận ra trước mặt chúng là cựu thất vũ hải Kuma. Chúng lập tức thông báo cho toàn bộ lực lượng hải quân biết thông tin này. Bọn chúng tức tốc tập hợp lại để ngăn cản không cho Kuma tiến vào bên trong. Với sức mạnh khủng khiếp của mình, Kuma liên tục tung ra những cú bắn laser hướng về vị trí của Saturn. Điều này đã khiến những người ở đó chú ý. Khi nghe hải quân nói Kuma đang ở bên ngoài, Saturn và Vegapunk còn không tin chuyện đó là thật vì họ nghĩ Kuma đã chết rồi. Bonnie thì đang hoàn toàn bị nỗi đau nhấn chìm. Cô bé sợ hãi đến mức không thể nói ra bất cứ điều gì. Cuối cùng, Bonnie đã không chịu đựng nổi mà buông bỏ. Trong suy nghĩ của mình, Bonnie gọi cha và nói cho ông biết rằng mình đang sụp đổ. Có lẽ việc được chết ngay bây giờ sẽ dễ dàng hơn là sống tiếp. Tận cùng của sự tuyệt vọng, Bonnie cứ thế òa khóc một cách vô cùng đau khổ. Dường như Kuma có thể cảm nhận được những gì đang xảy ra với con gái. Hành động của anh trở nên vội vàng hơn rất nhiều. Kuma chạy thẳng về phía Bonnie, mặc cho hải quân có tấn công thế nào đi nữa, bom đạn của chúng có thể đánh ngã Kuma nhưng không thể ngăn được ý chí của anh. Bằng mọi giá Kuma vẫn đứng lên và tiếp tục chạy về phía trước. Cơ thể anh đã tổn thương quá nghiêm trọng, ấy thế nhưng chỉ với chút ít sức mạnh còn lại, Kuma vẫn có thể hạ gục đám hải quân, thậm chí trong số đó còn có mấy tên phó đô đốc. Saturn khó chịu vì tiếng khóc của Bonnie. Hắn đưa cô bé lên rồi bảo lũ thuộc hạ nổ súng chấm dứt sự ồn ào đó. Sanji và Franky rất muốn cứu Bonnie nhưng chẳng thể làm gì được. Vào khoảnh khắc quyết định, Kuma đã kịp thời thu hẹp khoảng cách rồi bắn tia laser thổi bay đám lính hải quân. Saturn nhận ra điều đó. Hắn ném Bonnie xuống đất rồi giơ chân định kết liễu cô. Bonnie lúc này tuyệt vọng đến nỗi không còn muốn chống trả. Cô bé sẵn sàng đón nhận cái chết thì thật may Kuma đã tới kịp. Bonnie không hiểu tại sao mình còn sống, đến khi nhìn lên trên, cô bé chết lặng khi thấy cha đang ở trước mặt. Cô ôm chầm lấy cha mà khóc nức nở. Để cứu con gái, Kuma đã hứng chọn móng vuốt sắc nhọn của Saturn và bị nó đâm sâu vào cơ thể. Anh đặt Bonnie xuống đất rồi quay lại chiến đấu với Saturn. Kuma dễ dàng đỡ được đòn tấn công tiếp theo của tên quái vật làm hắn trợn ngược mắt kinh hãi. Đến lúc này Saturn vẫn không hiểu tại sao Kuma còn sống. Hắn tin chắc rằng lẽ ra Kuma đã chết bởi vì chỉ vài ngày sau khi bị quân cách mạng đưa đi, hắn đã nhấn nút tự hủy của Kuma rồi. Kuma đang vô cùng căm phẫn. Anh nhìn lên Saturn mà nhớ lại những khoảnh khắc năm xưa. Đến bây giờ khi sâu chuỗi lại, Kuma nhận ra tất cả sự bất hạnh của cuộc đời mình đều là do Saturn gây ra.
Anh gom hết chúng lại rồi lao thẳng tới trước mặt tên ác nhân. Kuma phủ haki vào nắm đấm của mình, anh dồn toàn bộ sức lực còn lại để đấm vào cái mặt thối của Saturn. Dù cho hắn có chống trả nhưng cuối cùng vẫn bị Kuma thổi bay đi. Những người bên dưới không giấu nổi sự kinh ngạc khi chứng kiến sức mạnh của Kuma. Bonnie thì vẫn ngồi đó khóc nức nở trong sự đau khổ và sợ hãi. Cú đấm siêu chất lượng của Kuma thổi Saturn bay thủng qua rất nhiều tòa nhà, trong trạng thái trọng thương. Saturn còn bị những tòa nhà đó đổ sầm xuống người. Tất cả mọi người xung quanh đều kinh hãi khi chứng kiến cảnh tượng vừa rồi. Nhất là đám hải quân, chúng sợ chết khiếp khi thấy Kuma vừa ra tay với một vị trưởng lão. Điều này chưa từng xảy ra trước đây. Bọn chúng gấp rút huy động lực lượng tới để giải cứu Thánh Saturn. Phía bên kia, Kuma đã hoàn toàn kiệt sức sau khi tung cú đấm vừa rồi. Anh quỳ gục xuống dù cho Bonnie đang khóc nức nở ở ngay phía sau. Nhóm Sanji thì đã cử động bình thường trở lại. Bọn họ tức tốc chạy tới xem em gái Bonnie thế nào. Khi gần đến nơi thì đột nhiên Sanji bảo tất cả dừng lại. Thì ra lông mày xoăn cảm nhận được sự trở lại của Kuma. Anh đã yếu đến mức bước đi còn khó. Tuy nhiên Kuma vẫn cố hết sức để tiến về chỗ con gái. Từng bước một, tiến sĩ Vegapunk đi từ bất ngờ này tới bất ngờ khác vì Kuma. Ông vẫn không tin nổi những gì đang xảy ra trước mắt. Nhóm Frankie thì vừa ngạc nhiên vừa háo hức chờ đợi khoảnh khắc cha con hội ngộ này. Khi Kuma bước tới nơi, Bonnie vẫn còn quá sợ hãi mà ngồi khóc nức nở. Thấy vậy, Kuma quỳ xuống để gần con gái hơn. Anh từ từ đưa tay về phía Bonnie. Đợi con gái bình tĩnh lại, Kuma đưa con bé lên rồi nhẹ nhàng ôm vào lòng. Sanji vui mừng cho hai cha con, Frankie thì khóc hết nước mắt vì quá cảm động. Tiến sĩ Vegapunk vẫn còn quá sốc, ông tự hỏi chuyện gì đã xảy ra với Kuma. Hồi đó lão tiến sĩ đã không cài nút tự hủy vào Kuma vì như thế sẽ biến cậu ta thành quả bom. Chính quyền có thể sử dụng Kuma như một vũ khí cảm tử, thay vào đó, tiến sĩ Vegapunk đã cài đặt bên trong Kuma một nút tắt hoàn toàn. Đó cũng là lý do tại sao Saturn lại kinh hãi tột độ khi thấy Kuma xuất hiện ở đây. Hắn ta cứ nghĩ mình đã nhấn nút tự hủy và giết chết Kuma rồi. Tiến sĩ Vegapunk cũng ngạc nhiên như Saturn nhưng vì lý do khác. Ông cho rằng sau khi nút tắt được kích hoạt thì Kuma phải ở trạng thái thực vật, không có ý chí và không nghe mệnh lệnh, cũng có nghĩa là không có lý do gì để Kuma hành động và tới đây cả. Qua chuyện này thì lão tiến sĩ có thể khẳng định, thứ làm cho tộc Buccaneer trở lên đặc biệt không phải thể chất mà là một lý do khác trong quá khứ. Đô đốc Kizaru thấy nhẹ nhõm hẳn khi Bonnie thoát nạn. Sentomaru cũng vậy, đám lính hải quân đã rối nay càng thêm rối hơn khi mà Luffy đã biến mất. Kuma thì đã thực sự đến giới hạn, anh trở về tư thế ban đầu rồi sập nguồn. Bonnie dường như không nhận ra điều đó. Cô bé vui mừng nói cảm ơn cha vì tất cả. Bonnie cũng nói cho cha biết việc mình đã xem được ký ức của ông. Từ cái ngày cha sinh ra hạnh phúc thế nào, rồi đến quãng thời gian bất hạnh ở thánh địa, tiếp đó là việc gặp bác Ivan và mẹ Ginny ra sao. Đặc biệt nhất là dòng ký ức khi cô xuất hiện và làm thay đổi cuộc đời cha. Quãng thời gian đó hai cha con đã rất hạnh phúc. Từng khoảnh khắc đều là những kỷ niệm không thể nào quên. Nhắc lại khoảng ký ức đáng trân trọng đó, Bonnie nói với cha rằng mình rất hạnh phúc. Cô bé cũng khen ông là một người tuyệt vời. Thông qua ký ức của cha, Bonnie biết ông ấy đã bất chấp tất cả để bảo vệ mình và cả mẹ. Cô bé thực sự hiểu được rằng cha luôn nghĩ về mình hơn mọi thứ khác, và ông ấy đã viết cho mình rất nhiều lá thư. Hồi đó mỗi ngày Bonnie đều mong đợi thư từ cha nhưng không nhận được bức nào cả. Bây giờ nhờ có bong bóng ký ức giúp cô không chỉ đọc được thư mà còn tận mắt thấy được những trải nghiệm của cha. Trên từng hành trình mà ông đã đi qua, dù có đôi lúc người ta không hiểu rồi gọi ông là bạo chúa, thế nhưng hơn bất kỳ ai, Bonnie biết rằng cha là người tử tế và tuyệt vời nhất trên thế gian này. Cô ôm lấy ông và nói sẽ không bao giờ quên điều đó. Trong khi cuộc hội ngộ đẫm nước mắt của cha con Kuma diễn ra thì đám hải quân vẫn đang loay hoay giải cứu Thánh Saturn. Đột nhiên những tia sét đen mạnh khủng khiếp phát ra từ chỗ đó làm chúng sợ tái mặt. Nhiều tên còn bị thổi bay đi xa. Nhóm Sanji ở gần đó cũng đã hiểu được tình hình. Họ biết rằng luồng khí hắc ám kia chính là của Saturn. Không lâu sau đó, lão nhện thổi bay đống đất đá rồi quay trở lại trước mặt nhóm Sanji. Lão ta đang bị thương rất nghiêm trọng khi mà cánh tay phải đã bị đứt, một bên sừng cũng bị bẻ gãy. Frankie nhận ra đòn tấn công của Kuma có tác dụng lên hắn ta. Tuy nhiên Saturn chẳng hề quan tâm đến vết thương đó. Hắn hỏi Vegapunk có phải đã thay đổi Kuma không. Lão tiến sĩ thừa nhận chuyện đó. Ông giải thích ngắn gọn việc Kuma xuất hiện ở đây là do sức mạnh của tình yêu. Saturn cho rằng đó là ảo tưởng của con người và không hỏi thêm nữa. Lão ta tỏa ra một luồng khí, cùng với đó là sự tái tạo những bộ phận đã mất trên cơ thể. Những vết máu cũng biến mất như chưa hề xảy ra. Saturn đứng sừng sững ở đó với cơ thể nguyên vẹn không một vết xước. Nhóm Sanji nhìn mà chán hẳn luôn. Tiếp đó, Saturn bắt đầu cuộc thanh trừng của mình với Kuma trước. Sanji lập tức lao tới sút bay móng vuốt của lão. Frankie cũng ra tay yểm trợ, anh bắn tia laser xuyên thủng người Saturn. Vài giây trước đó, Đô đốc Kizaru đã quyết định trở lại. Ông tốc biến đến chỗ Frankie rồi sút cho anh một phát bắn thẳng xuống dưới. Bonnie mách cho ông Vegapunk biết cha không cử động nữa. Lão tiến sĩ liền bảo Atlas đưa Kuma lên Labophase. Với cơ thể khổng lồ của mình thì chuyện này chẳng thành vấn đề với Atlas. Frankie cũng nhanh chóng trở lại. Tiến sĩ Vegapunk bảo hai thằng cháu hãy chăm sóc Bonnie và Kuma. Chuyện ở đây cứ để ông lo.
Sanji và Franky lưỡng lự lắm nhưng rồi họ cũng quyết định tin vào Vegapunk mà rời đi. Đô đốc Kizaru định ngăn cản mấy người đó lại thì Saturn bảo không cần, vậy là chỉ còn Vegapunk ở lại. Kizaru bảo người bạn thân hãy mau kết thúc chuyện này thôi. Vegapunk biết Kizaru không thể chịu được nữa và bảo ông ta thật đáng thương. Quả thật là vậy, Kizaru đang phải đối đầu với những người bạn thân thiết nhất của mình. Ông thừa nhận mình thật đáng thương và nhẽ ra lên đeo một chiếc kính tối màu hơn để có thể che giấu cảm xúc. Thánh Saturn truyền lệnh cho phó đô đốc Doberman ngay lập tức kích hoạt Booster Call. Lão nói hòn đảo này đã thách thức chính phủ và là mối đe dọa cần phải loại bỏ. Tất cả tàu chiến được yêu cầu tập trung hỏa lực và sẵn sàng tiêu diệt hoàn toàn Egghead. Vegapunk hoảng hốt tột độ khi biết Booster Call đã được kích hoạt, thì ra đây là lý do Saturn không truy sát những người bỏ chạy, vì đằng nào lão cũng xóa sổ hòn đảo này. Sau khi lệnh kích hoạt Booster Call được đưa ra, đám binh lính cong đít lên chạy về tàu vì nếu mắc kẹt ở lại thì kiếp này coi như bỏ. Bọn chúng không hề biết nguyên nhân tại sao, chỉ biết là cấp trên chỉ đâu thì đánh đấy. Trong khi đó nhóm Bonnie vẫn đang tức tốc để có thể tới Labophase nhanh nhất. Bonnie nhìn cha mình mà thương ông đến phát khóc. Tiến sĩ Vegapunk yêu cầu Saturn hãy hủy Booster Call vì hòn đảo này là tương lai của nhân loại, nó tuyệt đối không thể bị hủy diệt. Phó đô đốc Don ở gần đó lên tiếng, cô nói nơi này rất nguy hiểm và đề nghị Thánh Saturn cùng với đô đốc Kizaru mau lên tàu. Saturn nói hắn và Kizaru sẽ ở lại đây, còn Booster Call cứ triển khai theo kế hoạch, tiếp tục câu chuyện khi nãy. Tiến sĩ Vegapunk muốn Saturn hãy giết mình và dừng tay lại, vì hòn đảo này là nơi lưu giữ những thành tựu nghiên cứu mới nhất từ mọi lĩnh vực. Nếu nó bị phá hủy thì tiến bộ khoa học sẽ thụt lùi cả trăm năm. Một lần nữa ông yêu cầu Saturn hủy bỏ Booster Call, ông cũng năn nỉ Kizaru giúp mình. Vị đô đốc buồn ra mặt và chỉ biết quay đi chỗ khác vì không thể làm gì hơn. Saturn nghi ngờ lão tiến sĩ vẫn còn che giấu điều gì đó. Rất có thể nó cũng là thứ gây hại cho chính quyền thế giới. Hắn tuyên bố không cần tiến bộ. Nghe vậy Vegapunk liền cúi đầu rồi hạ giọng van xin Saturn hãy vì nhân loại mà dừng tay. Saturn đếch nghe, hắn thậm chí còn tấn công tâm lý Vegapunk. Lão nói đã ra lệnh truy đuổi và tiêu diệt con tàu chở những nhà khoa học rời khỏi đảo vì cho rằng có thể trên tàu có kẻ biết điều gì đó về thế kỷ trống. Để chắc chắn không ai sống sót, Saturn đã cử một chiến hạm xử lý con tàu. Vegapunk nghe xong sợ đến tím tái mặt mày. Ông chửi luôn Saturn vì quá ác độc. Đáp lại, Saturn đổ lỗi cho Vegapunk vì chính ông đã kéo họ vào chuyện này. Cũng giống như người dân Ohara, một người làm thì cả hòn đảo phải chịu chung số phận. Saturn nói Vegapunk thật ngu ngốc khi đã đào lại quá khứ ngủ yên. Hắn bảo ông hãy biến mất chung với hòn đảo này. Ở bên ngoài, đám lính hải quân đang gấp rút trở về tàu, các pacifista thì được điều động ở lại. Ngay khi tất cả xong xuôi thì Booster Call sẽ được tiến hành. Nhóm Sanji đã chạy tới tên lửa chân không, anh nhắc mọi người hãy mau chóng di chuyển lên trên. Điểm tập hợp là cổng sau của khu Labophase, khi đông đủ thì tất cả sẽ rời khỏi Egghead. Bonnie hỏi Sanji về ông Vegapunk, lông mày xoăn bảo cô em cứ yên tâm giao cho anh. Nói rồi Sanji gấp rút chạy về chỗ Vegapunk, anh tranh thủ liên lạc với Nami xem tình hình bên đó thế nào. Nami cho biết nhóm của cô đã tới điểm hẹn. Khi nghe Sanji nói về lệnh Booster Call, Usopp và Chopper kêu nổi làng nước lên vì quá sợ hãi. Edison thì thấy lo cho thân chủ Vegapunk, Robin đang trọng thương nhưng vẫn muốn giúp gì đó cho mọi người. Thấy vậy, Chopper bay tới bảo cô bạn hãy tiếp tục nghỉ ngơi vì mọi chuyện vẫn ổn. Nami hỏi Sanji về Luffy và những người khác. Khứa tóc vàng nói nhóm Franky vẫn ổn, Luffy thì không biết đang ở đâu nhưng có vẻ như vẫn an toàn. Nami kể tiếp về những người còn lại. Zoro đang bị Rob Lucy giữ chân, vì thời gian gấp rút nên Jinbe phải chạy tới để giúp đỡ Zoro, cũng là để tránh tình trạng cậu ta lạc đường. Brook thì đã đi giúp Lilith xử lý vấn đề với tàu Sunny, bởi vì Vega Fox 01 đã bị Kizaru phá hủy nên kế hoạch thoát hiểm như ban đầu không khả thi nữa. Để có thể đưa Sunny tới điểm hẹn thì Brook đã nghĩ ra một ý tưởng, ông đóng băng những đám mây đảo thành một con đường rồi thả Sunny trôi theo con đường đó. Nhờ có sáng kiến này mà Brook có thể ngồi thảnh thơi rung đùi uống cà phê. Lilith thì cười tít mắt vì với tốc độ này chẳng mấy mà con tàu sẽ tới lối vào phía cổng sau. Cô dành lời khen cho Brook vì ý tưởng tuyệt vời này. Tiếp theo cô nàng hỏi Brook cách dừng con tàu lại. Lilith cứ hí hửng vì nghĩ rằng ông Sương đã tính toán hết cả rồi, nhưng mà éo ai ngờ rằng Brook lại nói chưa nghĩ tới chuyện đó. Lilith tức quá đấm cho Brook một phát vì cái tội làm liều. Cô bảo Brook mau nghĩ cách nếu không con tàu sẽ rơi mất bên ngoài bờ biển đảo Egghead. Phó đô đốc Doberman đang đứng quan sát tình hình, nhận thấy rào chắn vẫn đang được kích hoạt. Ông hạ lệnh cho toàn bộ chiến hạm khai hỏa nhắm vào khu đô thị bên dưới của Egghead, ưu tiên phá hủy nhà máy trung tâm và thành phố tương lai. Sau khi mệnh lệnh được ban ra, các ngòi pháo lập tức được đặt vào trạng thái sẵn sàng. Phó đô đốc Doberman tuyên bố Booster Call chính thức bắt đầu. Đồng loạt tất cả tàu chiến khai hỏa, cơn mưa đạn pháo được tung ra nhắm vào trung tâm hòn đảo. Những vụ nổ sau đó nối tiếp nhau xảy ra. Ở chỗ máy làm thức ăn, không biết bằng cách nào mà Luffy được đưa ra đây rồi ăn uống no nê tới mức bụng căng như quả bóng. Đám lính hải quân tình cờ phát hiện ra cậu và bảo nhau bắt giữ. Thế nhưng đạn pháo từ bên ngoài rơi xuống như mưa thổi bay cả bọn chúng lẫn Luffy. Do ăn quá nhiều nên bây giờ Luffy không thể di chuyển được. Không lâu sau khi Booster Call diễn ra, hòn đảo đã bị phá hủy nghiêm trọng. Thêm vào đó,
Các pacifista cũng được ra lệnh tấn công, điều này càng khiến cho các công trình quan trọng trên đảo bị hủy diệt nhanh hơn. Đến cả đám lính hải quân còn sót lại cũng chịu chung số phận, tiến sĩ Vegapunk chẳng thể làm được gì ngoài việc bất lực đứng nhìn tâm huyết cả đời của mình tan theo khói lửa. Ông quỳ gục xuống trước sự thật phũ phàng này, ánh mắt Vegapunk dần mất đi sức sống. Ý chí của ông cũng đã không còn. Chính vào cái lúc Vegapunk tuyệt vọng nhất, Saturn khốn nạn ra lệnh cho Kizaru hạ sát người bạn thân nhất của mình. Vị đô đốc nhận lệnh nhưng trong lòng thì đau khổ cùng cực, từng bước đi của ông trở lên nặng nề hơn bao giờ hết. Cùng lúc đó thì Sanji đã chạy gần tới chỗ Vegapunk, anh hốt hoảng bảo lão tiến sĩ chạy đi nhưng không biết rằng ông ấy đã sụp đổ. Ở chỗ tên lửa chân không, mọi người đã vào vị trí, Atlas tiến hành khởi động, sau đó con tàu được phóng đi với tốc độ nhanh khủng khiếp. Hệ thống dự tính thời gian di chuyển chỉ là 32 giây, tuy nhiên Kizaru đã nhận ra nó. Ông đuổi theo con tàu rồi tạo ra một thanh kiếm ánh sáng, với nó, Kizaru chém đứt đôi con tàu khiến những người bên trong bay tung tóe lên trời. Sanji nhận ra tình hình rồi lập tức dùng lục thức bay tới ứng cứu, Saturn thì chỉ chăm chăm nhìn vào Kuma. Hắn ra lệnh cho Pacifista tiêu diệt Bonnie và Kuma, ngay lập tức toàn bộ Mark 3 dừng việc phá hủy hòn đảo mà chuyển mục tiêu sang cha con Kuma. Bọn chúng tích tụ năng lượng để chuẩn bị khai hỏa, Bonnie nhận ra điều đó. Đến tận bây giờ cô bé vẫn coi những Pacifista kia là cha mình và không thể chống trả chúng. Bất ngờ Kuma đưa tay ôm lấy con gái vào lòng, Bonnie hiểu ý của cha. Cô nép vào lòng ông mà rơi những giọt nước mắt xúc động, cảnh tượng này đối với Saturn thật tuyệt diệu. Hắn biết rằng Kuma đã hy sinh bản thân để cứu con gái, thế nhưng giờ đây con bé lại bị giết bởi chính bản sao của cha mình. Saturn thấy chuyện đó thật ngu xuẩn. Hắn nói kết cục của Kuma rất xứng đáng với một con côn trùng, tiến sĩ Vegapunk thì hoàn toàn ngược lại. Ông nhìn lên cha con Bonnie rồi thầm nói với cô cháu gái rằng từ khi biết tin Bonnie trở thành hải tặc thì kịch bản tồi tệ nhất có thể đã hiện ra trong đầu ông. Đó chính là những Pacifista có hình dạng Kuma sẽ nghe theo lời hải quân bắn hạ Bonnie mà không nhận ra đó là con gái của chúng. Lão tiến sĩ bàng hoàng, lo lắng và sợ hãi những gì đang xảy ra trước mắt mình. Khoảnh khắc sau đó, các Pacifista đã lên lòng và chuẩn bị khai hỏa. Sanji thì ở quá xa, còn Frankie thì chẳng thể làm được gì. Kuma ôm chặt Bonnie vào lòng để che chở cho con gái. Cùng lúc đó thì ở ngoài khơi, một chiến hạm của hải quân đã bị phá hủy và đang bốc cháy dữ dội. Tên lính hải quân thông báo về cho đô đốc Kizaru rằng việc tiêu diệt tàu thoát hiểm của những nhà khoa học đã thất bại. Trước khi tàu chiến chìm xuống biển, hắn còn kịp nhắn thêm rằng con tàu của ai đó đang tiến về Egghead. Giờ thì chúng ta sẽ đến với tập 1140 luôn nhé. Tập này có tiêu đề Vị anh hùng được ngưỡng mộ. Chiến binh giải phóng cứu Bonnie, bắt đầu với anh chàng Luffy mũ rơm. Vì ăn quá no nên cái bụng của Luffy đang phình to đùng ra và chẳng thể cử động được. Ngay cả như thế thì đám lính hải quân cũng không dám động thủ, chúng chỉ đứng từ xa rồi dùng võ mõm là giỏi. Luffy chửi bọn này là đám tép diêu làm chúng cay đỏ Peter. Tiếp đó, Luffy dồn hết sức để tiêu thụ chỗ thức ăn trong bụng. Chỉ trong thoáng chốc mà cái bụng của cậu ta đã trở về bình thường. Đám hải quân ở đó ra dại mẹ luôn, chúng méo thể tin nổi là Luffy có thể nốc hết chỗ thức ăn đó nhanh như vậy. Bọn này tự hỏi cái thằng Luffy kia có còn là con người nữa không? Những quả pháo từ Booster Cone sau đó rơi như mưa xuống chỗ này. Đám lính kêu ầm lên vì bị lửa bao vây, chúng bảo nhau mau mau bắt Luffy lại rồi còn rời khỏi đây, cả kể có là tứ hoàng cũng đếch phải sợ. Cứ còng đá biển vào là được. Bọn này định tiến tới chỗ Luffy thì đột nhiên mặt đất nhún nhảy làm tất cả ngã lăn ra. Từ bên trong làn khói, những tia sét đen xuất hiện rồi sau đó là Luffy ở dạng thức tỉnh. Đám lính hải quân nhìn thấy Luffy như thế sợ ỉa chảy rồi cong đít chạy về tàu. Ở bên ngoài hòn đảo, những cú nã đại bác vào bên trong vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại, hàng loạt công trình quan trọng cứ thế đổ sập trước mắt Vegapunk. Tuy nhiên thứ mà vị tiến sĩ quan tâm nhất lúc này là cha con Kuma, tình thế nguy cấp. Vegapunk quyết định tung ra quân bài tẩy của mình. Ông điện thoại cho Atlas và bảo cô nói cho Bonnie biết bí mật. Sanji thì vẫn đang cố hết sức để chạy tới chỗ mọi người. Trong lúc đó, Saturn gọi cha con Kuma là gia đình sâu kiến và bảo Pacifista hãy bắn nát cái gia đình đó. Chỉ vài giây trước khi Pacifista ra tay, Atlas đã kịp thời tiến tới chỗ Bonnie rồi tiết lộ cho cô bé điều gì đó. Bonnie rất bất ngờ khi biết được nó. Các Pacifista đã chuẩn bị xong và sẵn sàng khai hỏa. Bonnie nhìn về phía chúng mà hét lớn, đừng bắn cha ơi. Thay vào đó hãy giúp chúng con thoát khỏi đây nhé. Câu nói của Bonnie đã kích hoạt cài đặt bí mật bên trong các Pacifista. Đám hải quân đứng gần đó hỏi nhau xem có nghe thấy Bonnie nói gì không. Do tiếng nổ quá lớn nên méo thằng nào nghe được gì. Thế rồi các Pacifista bất ngờ chĩa tay về hướng đám lính hải quân làm bọn chúng sợ đáy mẹ ra quần. Chúng tự hỏi tại sao Pacifista lại nhắm vào mình. Tiếp đó, binh đoàn Pacifista đồng loạt tấn công vào các chiến hạm khiến chúng nổ tung. Hàng loạt cú bắn liên tiếp được tung ra gây thiệt hại khổng lồ cho hải quân. Thánh Saturn đã nhận ra chuyện đó, tiến sĩ Vegapunk thì thở phào nhẹ nhõm. Ông nhìn lên cha con Kuma mà nhớ lại năm xưa, khi biết sẽ phải biến đổi Kuma, Vegapunk đã lo rằng Bonnie có thể bị chính người cha mà mình yêu thương giết chết. Tương tự là Kuma, ông sợ rằng cậu ta sẽ dùng chính đôi tay của mình để làm hại đứa con gái yêu quý. Đó là bi kịch mà Vegapunk không thể để xảy ra, vì thế ông đã lập trình một lệnh đặc biệt bên trong tất cả các đơn vị có hình dáng giống Kuma.
Chúng sẽ nghe theo lời Bonnie, mệnh lệnh của con bé sẽ được ưu tiên trước nhất trên mọi mệnh lệnh khác. Ngay cả đó có là từ ngũ lão sinh viên. Vegapunk thầm nói với Bonnie rằng dù toàn bộ thế giới này có quay lưng lại với con đi chăng nữa thì Kuma sẽ luôn luôn bên con. Đó là sự tự do ích kỷ mà ta đã tự chiếm lấy, và ta biết bí mật này sẽ kéo đến những hậu quả. Sự phản bội ở cấp độ thế này sẽ phải đối mặt với sự trừng phạt không khoan nhượng. Quả đúng như Vegapunk dự tính, ông bị Saturn đục một lỗ to đùng trên người bằng móng vuốt sắc nhọn của hắn. Bonnie hét lớn gọi tên ông Vegapunk vì quá lo lắng. Frankie cũng vậy, anh rất tức giận khi thấy thần tượng của mình bị hạ sát ngay trước mặt. Saturn ra lệnh cho Kizaru mau trừ khử hết đám còn lại, hắn còn nhấn mạnh là phải làm vừa nhanh vừa gọn. Kizaru thực hiện đúng theo chỉ thị. Ông dịch chuyển đến chỗ mấy đứa rồi tung ra hàng loạt tia sáng tấn công cùng lúc tất cả mục tiêu, trong trạng thái rơi tự do. Cả nhóm không thể né tránh và bị đòn tấn công của Kizaru xuyên thủng người. Thấy vậy, Sanji lao xuống ngăn cản Kizaru nhưng đẳng cấp là quá khác biệt. Vị đô đốc xuất hiện trước mặt cha con Bonnie rồi tạo ra một thanh kiếm ánh sáng. Ông nói sẽ tiễn cả hai đi mà không làm ai phải đau. Thế rồi đột nhiên tiếng cười của Luffy vang lên làm Kizaru thoáng chốc phân tâm. Đúng khoảnh khắc đó, nắm đấm khổng lồ phủ haki của Luffy đâm thẳng vào Kizaru làm ông ta bắn xuống phía dưới. Luffy lúc này đúng kiểu ăn no rừng mỡ, cậu nhảy nhô nhảy nhách làm cho cả mặt đất lẫn các tòa nhà phải nhún nhảy theo. Ở chỗ nhóm Sanji, cả bọn vừa rơi tự do từ rất cao xuống nhưng chẳng ai bị thương vì mặt đất đang bồng bềnh như đệm vậy. Trước mặt họ là Saturn và tiến sĩ Vegapunk đang nằm gục ở đó. Bonnie hốt hoảng chạy tới xem ông thế nào, thấy lão tiến sĩ vẫn tỉnh táo, cô cháu bảo ông mau chạy khỏi đây. Saturn vẫn dửng dưng như cũ, lão nói rằng tất cả những người bên dưới đều là loài côn trùng và có chung một số phận. Đô đốc Kizaru vừa tỉnh dậy sau khi ăn trọn cú đấm của Luffy. Nhìn ông có vẻ khá nhẹ nhõm, ở chỗ Luffy, anh chàng này đang chơi đùa với cả hòn đảo. Luffy cứ đi tới đâu là chỗ đó nhún nhảy, tiếng trống giải phóng mỗi khi Luffy sử dụng trạng thái thức tỉnh cũng đang vang vọng khắp hòn đảo. Đám lính hải quân nhìn từ bên ngoài vào còn tưởng mình hoa mắt. Ở chỗ robot cổ đại, sau khi tiếng nhạc đặc trưng của Nika vang tới đây thì bất ngờ con robot này đã cử động. Bonnie cũng nhận ra giai điệu đó, cô bé ngước lên trên, trong đầu cô nhớ lại khoảnh khắc cha nói về Nika. Khi đó ông đã nói rằng Nika sẽ xuất hiện với nhịp điệu này, nó chính là giai điệu đang vang vọng khắp nơi. Bonnie sốc lắm bởi những gì hiện ra trước mắt. Luffy mũ rơm xuất hiện với giai điệu, hình dáng và tiếng cười, tất cả đều giống với những gì mà cô nghe được từ cha về Nika. Vegapunk hiểu cảm xúc của Bonnie. Ông nói với cháu gái rằng mình đã biết chuyện này, còn Bonnie thì ông biết là vẫn chưa thể sâu chuỗi được mọi thứ lại với nhau. Ngay cả ông cũng phải chứng kiến tận mắt mới dám tin rằng Luffy mũ rơm, người được Kuma gửi gắm hy vọng, chính là thần mặt trời Nika. Lão tiến sĩ công nhận Kuma đã đúng và Booster Call chỉ là trò chơi nhỏ đối với Luffy. Mọi người trên thế giới này đều ngóng đợi sự xuất hiện của Nika suốt hàng trăm năm qua. Chuyển tới bờ biển đông bắc đảo Egghead, con tàu vừa phá hủy chiến hạm đang tới gần chỗ này. Những người trên đó khá bất ngờ khi thấy trận chiến đang thực sự diễn ra đúng như những gì báo đã viết. Đám hải quân bên trong chưa nhận được lệnh từ cấp trên nên không dám đánh trả các pacifista. Một tên lính báo cáo với cấp trên rằng chúng sắp đụng độ với một con tàu khổng lồ đến mức không tưởng. Tên chỉ huy nhận ra con tàu, hắn lập tức thông báo chuyện này với các chiến hạm khác. Đám chỉ huy rất bất ngờ khi thấy con tàu này, chúng vốn nghĩ rằng những kẻ trên con tàu đó đã tan rã cách đây hàng trăm năm rồi. Trên tàu, hai vị thuyền trưởng quyết định sẽ lao thẳng vào đám hải quân mà không dừng lại. Nhận ra điều đó, đám chỉ huy ra lệnh cho toàn bộ hạm đội nhắm vào con tàu mà tấn công. Cơn mưa đạn pháo sau đó được hải quân bắn vào con tàu, tuy nhiên tất cả chúng chỉ như mũi đốt inox. Con tàu khổng lồ không bị tổn hại chút nào, nó vẫn đang lao vun vút về phía trước. Hai vị thuyền trưởng huyền thoại Dory và Brogy đã cầm sẵn vũ khí trên tay. Ngay khi con tàu tới nơi, họ nhảy xuống tàu chiến hải quân rồi bắt đầu thị uy sức mạnh. Brogy nói rằng bọn họ tới để đón Luffy. Dory thì chơi đùa không biết từ giờ có phải gọi Luffy là thần mặt trời hay không. Đám hải quân thông báo với toàn bộ lực lượng rằng băng hải tặc khổng lồ đã xuất hiện. Sau khi đập tan tàu địch, Brogy kêu gọi những người anh em cùng tham chiến, nói rồi ông nhảy thẳng lên đảo. Theo ngay phía sau là Dory, con tàu đại Eric huyền thoại mang theo những chiến binh khổng lồ cũng cập bến ngay sau đó. Khi tất cả đã tập hợp đông đủ, hai vị thuyền trưởng là xích cự quỷ Brogy và lam cự quỷ Dory phân công nhiệm vụ. Họ bảo những người anh em chia sang hai bên rồi phá hủy hết những con tàu hải quân, riêng hai người họ sẽ tiên phong tiến vào bên trong. Các thuyền viên vô cùng hào hứng nhận lệnh, với sức mạnh áp đảo tuyệt đối của mình. Bọn họ chỉ đơn giản là lao tới rồi đập nát hết mục tiêu, hoàn toàn không có sự phản kháng nào tới từ phía hải quân. Việc dễ quá nên chỉ cần số ít người làm, những người mạnh nhất nhanh chóng tập hợp lại với hai vị thuyền trưởng rồi cùng nhau tiến vào trong đảo. Từ trên Labo Phas, nhóm Usopp đã quan sát thấy sự xuất hiện của băng hải tặc khổng lồ. Bọn họ vừa bất ngờ vừa vui mừng khôn xiết khi thấy những chiến binh khổng lồ đã tìm được nhau. Tuyệt vời nhất phải kể tới là việc Brogy và Dory đã thân thiết trở lại. Năm xưa, chỉ vì cãi nhau xem con vua biển ai săn được to hơn mà hai người này đã cãi nhau rồi giao chiến suốt hàng trăm năm. Băng hải tặc khổng lồ mất đi thuyền trưởng nên đã tan rã từ đó.
Thế rồi vào một ngày của vài năm trước, Băng Mũ Rơm đã vô tình gặp hai người này. Họ vô cùng kinh ngạc trước niềm kiêu hãnh to lớn mà Brogy và Dory thể hiện với tư cách là những chiến binh. Đây cũng chính là ước mơ của Usopp, được trở thành một chiến binh dũng cảm của biển cả và sống với niềm kiêu hãnh. Ở một hòn đảo khác, Băng Mũ Rơm cũng gặp Cassie và Oimo rồi trở thành bạn bè với họ. Bây giờ tất cả những người bạn khổng lồ này đang có mặt tại đây và chiến đấu với hải quân. Nhóm Usopp không hiểu sao họ lại biết chuyện này mà tới. Edison cho rằng họ có thể đã nghe được tin tức từ đâu đó, vì chuyện này là một cuộc tấn công có liên quan đến chính phủ nên chắc chắn sẽ lên báo. Usopp đồng ý với quan điểm của Edison, anh hiểu những người bạn khổng lồ không tới để gây chiến mà để giúp cả băng thoát thân. Vì thế nên tất cả phải chuẩn bị sẵn sàng để ra khơi bất cứ lúc nào. Nami gọi điện hỏi thăm tình hình bên phía Brook. Trong khi ông Sương vẫn lạc quan yêu đời thì Lilith lại kêu trời lên vì méo biết làm cách nào để dừng Sunny lại. Nếu con tàu rơi khỏi đảo rồi va vào kết giới thì chắc chắn sẽ nổ tung. Ở chỗ Zoro, anh chàng vẫn đang chiến đấu với Rob Lucy. Trong khi Zoro muốn nhanh chóng kết thúc cuộc chiến để tập hợp với đồng đội thì Rob Lucy lại muốn giữ chân Zoro ở đây. Vì hắn biết rõ Băng Mũ Rơm sẽ không bao giờ bỏ lại bất kỳ ai nên chỉ cần Zoro còn ở đây thì kế hoạch đào tẩu của họ sẽ thất bại. Jinbe thì vẫn đang tức tốc chạy tới để giúp Zoro một tay. Bên ngoài bờ biển, thiệt hại của hải quân là rất lớn khi mà 30 tàu nhỏ và vừa đã bị đánh chìm. Phó đô đốc Red King hạ lệnh đưa chiến hạm lên thay thế, tàu nhỏ và vừa lập tức rút lui. Ông quyết định sẽ tấn công các pacifista dù biết rằng chúng là vũ khí của mình. Tuy nhiên trong hoàn cảnh này thì chẳng có lựa chọn nào khác. Trong khi cuộc chiến đang diễn ra ngày càng dữ dội thì tại một nơi khác trên đảo, hai thành viên chủ lực của băng hải tặc tứ hoàng dâu đen bất ngờ xuất hiện ở đây. Chúng đã chuẩn bị sẵn một âm mưu gì đó và bắt đầu tiến vào bên trong đảo để thực hiện. Trở lại trung tâm cuộc chiến, Bonnie vẫn chưa hết xúc động khi được tận mắt chứng kiến thần mặt trời Nika mà hai cha con vẫn luôn kiếm tìm. Luffy thấy cô em cứ khóc suốt từ nãy bèn hỏi xem có chuyện gì. Bonnie nói rằng mình vẫn luôn tìm kiếm Luffy, cũng chính là thần Nika. Tuy nhiên Luffy lại bảo không biết Nika là gì. Bonnie nói cô mong muốn có thể tung ra cú đấm cao su giống như Luffy. Bây giờ cô muốn Luffy hãy tung cú đấm đó vào Saturn để trả thù cho Vegapunk. Nghe đến đây anh chàng mới để ý đến lão tiến sĩ. Luffy hoảng lòi mắt ra ngoài khi thấy cái lỗ to đùng trên bụng ông ấy. Saturn thì có một bài hát mãi, ai tới hắn cũng gọi là loại côn trùng và bảo phải chết. Bonnie nghe xong liền thỉnh cầu Luffy hãy đưa mọi người rời khỏi đây. Anh chàng nhận lời rồi bảo Bonnie hãy làm theo mình. Luffy tích cực quay tay nhưng vận may chưa tới thì đã bị Saturn nháy mắt cho hộc máu. Tuy nhiên chiêu đó chẳng si nhê gì, lần này anh chàng quay cả hai tay rồi tự tin tiến tới chỗ Saturn. Khi đã khởi động xong, Luffy tung ra hàng loạt cú đấm liên tiếp vào mặt lão quái vật khiến hắn máu me be bét. Thứ sức mạnh vượt ngoài sức tưởng tượng của Luffy đã lay động tâm trí Bonnie, nó khiến cô bé tin vào truyền thuyết về Nika, tin vào lời thổ lộ của người cha Kuma với tiến sĩ Vegapunk rằng Luffy chính là vị anh hùng sẽ xuất hiện và thay đổi thế giới thật mạnh mẽ. Sau một lúc massage ra mặt cho Saturn, Luffy quyết định tặng thêm cho lão một phát massage toàn thân bằng cú đấm siêu chất lượng. Nó đẩy lùi Saturn bắn thẳng vào tòa nhà phía sau rồi còn được tòa nhà đè lên nữa. Nhân cơ hội này, Atlas vác Kuma lên rồi bảo mọi người mau rời khỏi đây. Bonnie rủ ông Vegapunk đi cùng nhưng tiếc là không thể, là một chuyên gia y học. Lão tiến sĩ nói rằng nếu di chuyển thì mình sẽ chết. Đô đốc Kizaru bất ngờ xuất hiện rồi tung chiêu kết liễu người bạn thân của mình. May cho ông là Sanji đã tới và sút tan cú bắn ánh sáng đó. Kizaru thấy vậy sướng ra mặt. Franky thì hoảng lòi mắt khi chứng kiến đồng đội có thể phá hủy cả tia laser. Sanji khẳng định chắc nịch với Kizaru rằng tình yêu còn mạnh hơn cả ánh sáng. Anh bảo Franky hãy lo cho Bonnie, hiểu ý đồng đội. Franky cùng với Atlas đưa hai cha con Bonnie rời khỏi đây. Luffy dành lời khen cho cú đá tuyệt vời của Sanji. Đô đốc Kizaru than thở rằng nếu không mang được thủ cấp của mấy thằng về thì ông sẽ rất mất mặt. Sanji bảo ông chú chỉ cần viết một lá thư xin lỗi là được, ở chỗ Thánh Saturn. Lão đang định nằm nghỉ thêm một chút thì bất ngờ nghe thấy tiếng nói của Katarina Devon. Con ả này bất ngờ đến choáng ngợp khi lần đầu được thấy loại sức mạnh kỳ lạ của Ngũ Lão Tinh. Ả đi tới chỗ Saturn rồi chạm tay vào lão, sau đó Devon nói đã hoàn thành nhiệm vụ. Thánh Saturn không hiểu bọn này tới đây làm gì, lão hỏi lý do chúng phục tùng dâu đen. Devon trả lời ngắn gọn rằng Tech đặc biệt. Saturn hiểu ý của ả ta đang nói tới dòng máu của Tech. Lão hỏi tiếp xem bọn này đang có âm mưu gì, đáp lại, siêu thanh Van Augur nói thứ chúng nhắm tới là thế giới. Nói rồi cả hai né nhẹ đòn tấn công của Saturn rồi rời đi bằng năng lực của Van Augur. Hắn dịch chuyển cả hai tới một nơi trên hòn đảo. Tên này giải thích với Devon rằng mình vẫn chưa thành thạo trái ác quỷ này nên chỉ sử dụng được như vậy, không biết tên bẩn bựa Caribou từ đâu chui ra. Hắn vội vàng đuổi theo hai thành viên băng dâu đen rồi bày tỏ lòng ngưỡng mộ với chúng. Caribou nói hắn ra khơi với hy vọng được giống như người nào đó. Và ước mơ của hắn là trở thành một trong những thuộc hạ của dâu đen.
Caribou tha thiết van xin hai tên trước mặt cho mình được gặp dâu đen. Caribou nói hắn có một thứ mà chắc chắn Tex sẽ rất thích, nếu có được nó thì vị thế của băng dâu đen sẽ còn được nâng cao hơn nữa. Van Auger biết thừa cái thằng lắm mồm này không đáng tin, hắn định cho Caribou đăng xuất ngay tại đây vì nghi ngờ tên này là người của chính phủ và đang muốn tiếp cận để ám sát thuyền trưởng của mình. Caribou mạnh miệng đáp lại rằng Tex sẽ xử đẹp cả hai nếu dám làm thế. Lý do là hắn đang nắm trong tay thông tin cực kỳ giá trị mà người khác rất khó để có được. Caribou nhấn mạnh rằng thông tin này có thể làm cả thế giới phải chấn động. Van Auger nghe xong cũng thấy tò mò muốn biết nó là gì, thế nhưng đời nào Caribou tiết lộ, bởi vì thông tin đó chính là những vũ khí cổ đại trong truyền thuyết. Đầu tiên là sức mạnh kỳ quái của công chúa đảo người cá Shirahoshi, còn được gọi là Poseidon, tiếp đến là Pluton. Nó đang ngủ sâu dưới lòng đất Wano, những vũ khí cổ đại ấy được cho là có thể hủy diệt thế giới. Hiện tại chỉ có băng mũ rơm và hắn là những kẻ duy nhất biết được vị trí của cả hai vũ khí này. Caribou hứa sẽ dâng toàn bộ thông tin cho bọn chúng nếu được đưa tới chỗ thuyền trưởng Tex. Hắn chắc chắn rằng dâu đen sẽ rất thích chuyện này. Katarina Devon và Van Auger có vẻ như đang cân nhắc trước lời đề nghị của Caribou. Chuyển cảnh tới bờ biển Egghead, cuộc chiến càng đánh càng thua của hải quân với Pacifista vẫn đang diễn ra rất khốc liệt. Các Pacifista đang dùng khiên bong bóng để chống trả hỏa lực từ tàu chiến. Việc này buộc phó đô đốc Doberman phải ra lệnh rút lui để tìm phương án khác. Ông không muốn đối đầu với Pacifista vì như thế thì thiệt hại sẽ vô cùng lớn. Tuy nhiên vấn đề là Vegapunk đã trao quyền kiểm soát Pacifista cho Bonnie, bây giờ muốn dừng chúng lại là điều không thể. Phương án tốt nhất được các phó đô đốc đưa ra là tập trung vào việc lấy lại quyền điều khiển Pacifista, cũng có nghĩa là phải lấy được thủ cấp của Bonnie. Phó đô đốc Doberman ra lệnh cho tất cả các phó đô đốc khác phải rời bỏ vị trí để săn lùng bằng được Bonnie. Đường tháo chạy của con bé là từ trung tâm tầng công xưởng tới bờ đông bắc. Vừa hay phó đô đốc Tosa đang ở gần đó, ông ta thông báo đã xác nhận được mục tiêu và sẽ áp sát để thi hành mệnh lệnh. Nhóm Bonnie sớm nhận ra sự xuất hiện của tên này, bọn họ kích hoạt chế độ siêu tốc của đôi giày để cố gắng thoát khỏi sự truy đuổi của kẻ địch. Vì mới sử dụng đôi giày lần đầu nên Frankie có chút bỡ ngỡ, tuy nhiên anh chàng đã rất nhanh chóng làm chủ được tốc độ rồi bay một cách ngon vậy. Tưởng như vậy là sẽ cắt đuôi được tên hải quân kia rồi nhưng ai ngờ hắn vẫn bám sát ngay phía sau. Tosa bắp haki vũ trang vào bàn tay rồi lao vun vút tới hạ thủ Bonnie. Tưởng như sắp thành công rồi thì bất ngờ chiếc rìu khổng lồ của ai đó đập cho Tosa một phát bẹp dí. Nhóm Bonnie chưa hiểu chuyện gì vừa xảy ra. Đến khi nhìn lên trên thì mấy đứa mới tá hỏa vì không biết những người khổng lồ trước mặt từ đâu ra. Frankie không biết những người này là địch hay đồng minh nên chỉ muốn rời khỏi. Brogy và Dory cũng vậy, họ nói đã kiểm tra tờ truy nã của từng thành viên băng mũ rơm rất cẩn thận nhưng vẫn không nhận ra ai trong nhóm này. Phải đến khi nghe Frankie nói Luffy là thuyền trưởng của mình thì vấn đề mới được giải quyết. Dory và Brogy giới thiệu mình là chiến binh Elbaf. Cả hai rất biết ơn Luffy nên đã tới đây để giúp cậu ấy. Những người khổng lồ khác cũng nhanh chóng chạy tới chỗ này, họ nói sẽ bảo vệ mấy đứa bằng mọi giá. Nghe vậy Bonnie liền nói cho những người khổng lồ biết Vegapunk, Sanji và Luffy đang ở phía sau. Cô bé xin mọi người hãy giúp họ. Những cái tên này khiến Brogy thấy thật hoài niệm. Ông hứa chắc nịch với Bonnie rằng sẽ làm được. Dory giao nhóm Bonnie lại cho hai người anh em chăm sóc. Ông cùng với Brogy và những người còn lại sẽ thẳng tiến tới chỗ Luffy. Frankie đoán những người này chính là các đại chiến binh mà Usopp lúc nào cũng luôn mùng kể. Bên ngoài đảo, các phó đô đốc nhận ra Tosa đã gặp chuyện chẳng lành. Họ lập tức lên đảo để tiếp tục nhiệm vụ truy sát Bonnie. Douglas cưỡi một con vũ khí hải quái và sẽ tấn công trên biển. Thấy cô nàng Đôn bay qua nên bà ta gọi vào đi cùng cho vui. Bọn họ có nói chuyện với nhau về sức mạnh của người khổng lồ. Đôn kể rằng chỉ huy của cô hơn 20 năm về trước là một người khổng lồ. Douglas nhận ra người mà Đôn nhắc tới là Saul. Bà ta đánh giá Saul là một tay cứng cựa. Ở chỗ nhóm Bonnie, cả bọn vẫn đang vui vẻ rời khỏi đây mà không gặp bất lợi gì. Ở chỗ Thánh Saturn, lão ta biến đổi cơ thể sang hình dạng mới nhìn rất đáng sợ và đang tiến về trung tâm. Bất cứ thứ gì bị móng vuốt của lão chạm vào đều tan biến ngay tức khắc. Luffy thì muốn tận dụng cơ hội này để đưa Vegapunk đi nhưng ông ấy đã quá yếu. Lão tiến sĩ nói mình sẽ chảy máu nếu cử động. Nhịp tim của ông được kết nối với một thiết bị trên Labofas. Đô đốc Kizaru vẫn muốn tiếp tục vai diễn dở tệ của mình, thế nhưng Sanji đã sớm nhận ra điều đó. Anh bảo Kizaru hãy dừng lại rồi quay trở về. Đúng lúc này thì Saturn xuất hiện. Với hình dạng quái vật và cơn thịnh nộ của mình, Saturn đang muốn ăn tươi nuốt sống nhóm Luffy. Trong lúc đó, Vegapunk đã thay đổi ý định. Ông từ chối sự giúp đỡ của Luffy và muốn ở lại đây vì có một thứ mà ông nhất định phải bảo vệ. Ban đầu lão tiến sĩ hy vọng việc đè lấn quyền kiểm soát của Bonnie sẽ được giữ bí mật cho tới khi con bé lớn thêm chút nữa. Tuy nhiên với tình hình hiện tại thì Bonnie sẽ trở thành mục tiêu bị hải quân săn lùng suốt đời. Tiến sĩ Vegapunk xin Luffy hãy bảo vệ con bé. Sanji nhận ra Saturn đang bộc lộ bản chất một con quái vật thật sự của mình. Ánh nhìn trong mắt lão ta man dại, móng vuốt thì chứa đầy độc tố. Saturn quyết định xử lý Vegapunk trước tiên. Lão ta tung đòn triệt hạ nhắm vào vị tiến sĩ nhưng Sanji đã kịp thời có mặt giúp ông ấy thoát nạn. Tuy nhiên nếu cứ tiếp tục như này thì Vegapunk không trúng đòn cũng sẽ chết vì mất máu. Luffy đã nghĩ ra một cách, cậu làm trò con bò để thu hút sự chú ý của Saturn, sau đó cố tình chọc cho lão sôi máu lên. Đơn giản thế thôi nhưng lại hiệu quả. Saturn mắc bẫy rồi lăn ra tấn công Luffy. Ngay lập tức Luffy bảo Sanji đưa lão tiến sĩ rời khỏi đây, kể cả ông ấy có than vãn về cơn đau cũng mặc kệ. Lúc này Saturn mới biết lỗ mũi mình to hơn cả bò. Lão định quay lại tấn công Sanji nhưng bị Luffy ngăn cản. Cô cậu vẫn dùng chiêu chọc chó khi nãy và một lần nữa Saturn lại dính bẫy. Thế là Sanji thuận lợi đưa lão tiến sĩ rời khỏi đây.
Bất ngờ đô đốc Kizaru xuất hiện rồi đạp Sanji bắn văng ra khỏi Vegapunk. Không còn do dự như trước, Kizaru tạo ra thanh kiếm laser rồi đâm nó xuyên qua vết thương cũ của ông bạn thân Vegapunk. Sanji và Luffy vô cùng hoảng hốt khi thấy lão rơi vào tình trạng nguy kịch, nhịp tim của ông ấy đang yếu đi rõ rệt. Đô đốc Kizaru đứng chững lại một nhịp vì vết thương lòng, tận dụng thời cơ. Sanji nhanh tay nhanh mắt lao tới bế ông Vegapunk lên rồi tiếp tục công cuộc rời khỏi đây. Đô đốc Kizaru định đuổi theo thì bị Luffy phát hiện. Cậu hóa khổng lồ cơ thể rồi tóm lấy Kizaru bằng một tay, tay còn lại thì khóa chặt lão quái vật Saturn. Cậu tự tin tuyên bố sẽ không để hai kẻ này thoát khỏi đây. Luffy chứng minh lời nói bằng cách bóp cho đô đốc Kizaru thổ huyết tại chỗ. Tiến sĩ Vegapunk dành chút hơi thở cuối cùng để ngoái lại nhìn Luffy, ông mỉm cười mãn nguyện sau đó nhắm mắt xuôi tay. Nhịp tim của ông trên thiết bị kết nối cũng chỉ còn là một đường thẳng. Sanji vô cùng hoảng hốt khi biết tiến sĩ Vegapunk đã ngừng thở. Anh thắc mắc không biết trước khi mất ông ấy đã cười vì điều gì. Không lâu sau đó, một đoạn ghi hình được chuẩn bị trước của Vegapunk được phát lên. Đầu tiên, lão tiến sĩ gửi lời chào đến toàn thể mọi người trên thế giới. Ông giới thiệu mình là tiến sĩ Vegapunk, khoa học gia thiên tài vĩ đại và khiêm tốn nhất trên đời. Ông nói trước rằng thông điệp này sẽ gây choáng cho mọi người và xin tất cả hãy nhẫn nại, vì điều mà ông chuẩn bị tiết lộ chính là sự thật về thế giới này. Tập 1143 có tiêu đề Kế hoạch bí mật của Vegapunk, bản phát sóng căng thẳng trên toàn thế giới. Tiếp tục đoạn ghi hình của Vegapunk ở cuối tập trước. Nó đang được phát trên tất cả các thiết bị truyền tin trên toàn thế giới. Sự chú ý của người dân vào tin tức này đang mỗi lúc một lớn hơn. Trong đoạn ghi hình, Saka cho rằng mọi người cần có thêm thời gian để chuẩn bị lắng nghe. Tiến sĩ Vegapunk thì nghĩ chuyện đó không cần thiết vì dù sao đám báo chí cũng lan truyền nó đi khắp thế giới vào ngày mai. Saka lo sợ chính bọn chúng có thể sẽ thao túng tính xác thực của tin tức này. Anh đề xuất việc sử dụng các chi nhánh của hải quân trên khắp thế giới như một trạm truyền tiếp. Như thế thì tin tức sẽ được phát sóng cưỡng chế ở công suất tối đa. Đám hải quân khi nghe đến đây liền kiểm tra lại những con sên truyền tin của mình. Và quả thật chúng không thể nào dừng việc phát sóng này lại được. Ở chỗ Sanji, anh đang không hiểu tại sao lại nghe thấy cuộc trò chuyện của Vegapunk trong khi ông lão đang nằm bất tỉnh trên tay mình. Cùng có chung suy nghĩ với Sanji là nhóm Nami Usopp. Họ chưa biết sự tình bên dưới nên còn tưởng Vegapunk đang làm cho mọi chuyện rắc rối thêm. Chopper và Edison thì lý trí hơn. Hai người nhận ra việc này rõ ràng là rất bất thường, không thể nào có chuyện Saka vẫn còn sống được. Ngay cả Edison cũng không biết Stella đang muốn làm gì, ông ấy sợ rằng những người không hài lòng với bản phát sóng này sẽ cố phá hoại nó. Thế nên Stella đã bảo Saka chỉ cho mọi người 10 phút để chuẩn bị trước khi thông điệp được công bố. Saturn tự hỏi không biết Vegapunk muốn nói chuyện gì. Luffy thì phấn khởi trông thấy sau khi nghe được giọng của Saka, ở chỗ hai vị thuyền trưởng khổng lồ. Linh cảm mách bảo cho họ biết sắp tới sẽ có chuyện chẳng lành. Vì thế mà cả hai rất nóng lòng muốn tới yểm trợ cho Luffy. Trên đường đi họ bị một đám lính hải quân bao vây. Bọn này không nhiều lời mà ngay lập tức nã pháo vào thẳng mặt hai vị thuyền trưởng, tưởng gì chứ mấy thứ này đối với họ còn chẳng bằng gãi ngứa. Tình thế gấp rút, Brogy và Dory đánh nhanh diệt gọn cả đám lính hải quân chỉ bằng một đòn rồi sau đó tiếp tục di chuyển tới chỗ Luffy. Ở thánh địa Marija, bên trong phòng quyền lực, bốn vị trưởng lão đang thấy không hài lòng với những gì đang diễn ra trên đảo trứng. Họ hỏi Saturn xem đã xử lý xong Vegapunk chưa. Lão quái vật khẳng định Vegapunk đã đăng xuất, chính mắt lão thấy Kizaru tung đòn kết liễu ông ta. Thánh Wakiri cho rằng Vegapunk đã cài công tắc tử vong để khi ông ta chết thì thông điệp này sẽ được phát đi, không ai biết trong thông điệp đó có gì. Thứ duy nhất có thể chắc chắn là nó được phát ra từ Egghead. Thánh Jupiter đoán rằng nơi khả thi nhất chỉ có thể là tầng thí nghiệm và nó đang được bảo vệ bởi rào chắn. Ở vương quốc Dressrosa tại Tân Thế Giới, người dân nơi này đang truyền tai nhau về sự việc chấn động của tiến sĩ Vegapunk. Họ tin rằng chuyện mà lão tiến sĩ sắp tiết lộ sẽ phải kinh thiên động địa lắm, thế nên tất cả bảo nhau cùng tới quảng trường để theo dõi buổi phát sóng này. Trong đám đông có cả công chúa Rebecca và những cận vệ tộc người lùn. Mấy người này rất thật thà nên đã tin những gì được viết trên báo, rằng Luffy đang bắt cóc tiến sĩ Vegapunk. Rebecca thì khác, cô tự tin nói với họ rằng Lucy sẽ không bao giờ làm chuyện hèn hạ như vậy. Nghĩ kỹ thì thấy cũng có lý nên hai anh chàng cận vệ đã thay đổi suy nghĩ mà tin tưởng vào Luffy. Chuyển tới làng cối xây gió tại biển Đông, mọi người đã biết về tin tức tiến sĩ Vegapunk livestream kể chuyện. Tuy nhiên họ vẫn chưa hiểu được chuyện đó với chuyện Luffy bắt cóc Vegapunk đầu đuôi nó ra làm sao. Mọi người đề xuất với trưởng làng việc nuôi một con sên truyền hình nhưng ông ấy đã từ chối vì quá tốn kém. Tại thị trấn Water Seven thuộc Đại Hải Trình, ngay khi bắt sóng được tin tức về tiến sĩ Vegapunk, Icebox đã cho gọi cô thư ký Alice để chuẩn bị sên truyền hình cỡ lớn, vẫn như thường lệ. Cô nàng này luôn hoàn thành xuất sắc mọi việc trước cả khi Icebox kịp ra lệnh. Màn hình đã được chuẩn bị xong, lệnh triệu tập toàn bộ người dân đã được ban bố dù cho hiện tại ở đây đang là ban đêm, ở chỗ tên lều báo Morgan. Hắn ta cùng với tất cả mọi người đang tập trung trước màn hình để theo dõi từng diễn biến mới nhất của tiến sĩ Vegapunk. Morgan nhận ra thứ đang được phát chỉ là băng ghi hình từ trước, còn hiện tại chắc chắn Egghead đã bị Booster Call biến thành biển lửa rồi. Chuyện này càng làm Vivi thấy lo lắng hơn. Cô hy vọng Luffy không gặp phải mệnh hệ gì. Trên khắp các vùng biển còn lại, người dân ai nấy đều yêu quý và ngưỡng mộ tiến sĩ Vegapunk. Họ tin rằng thứ mà ông ấy sắp tiết lộ phải là một phát minh thế kỷ hoặc cái gì đó tương tự. Ở hậu quốc Kamabaka, Ivan cùng với mọi người đã tập trung lại để lắng nghe thông điệp từ tiến sĩ Vegapunk. Họ nghe danh lão tiến sĩ đã lâu nhưng đây là lần đầu được nhìn thấy ông ấy. Ai cũng phải trầm trồ vì cái đầu kỳ lạ và khả năng tạo ra những chuyện động trời của Vegapunk. Sabo hỏi sếp Dragon việc Vegapunk có thực sự đang tiết lộ sự thật của thế giới không.
Câu hỏi này làm Dragon nhớ lại cuộc trò chuyện với Sokka cách đây không lâu, khi đó anh ta đã nói một cách chắc chắn rằng mình sẽ sớm chết. Ở chỗ nhóm Bonnie, sau một lúc di chuyển thì bọn họ đã thấy được con tàu của băng hải tặc khổng lồ. Nó chính là đại Eric huyền thoại, ai cũng phải trầm trồ trước sự khổng lồ của nó. Theo như kế hoạch thì cả nhóm sẽ lên tàu đợi mọi người trở về rồi sau đó sẽ lập tức ra khơi tại trung tâm hòn đảo. Luffy đang thấy rất vui vì nghe giọng của lão Băng và Sokka thì có vẻ như họ vẫn ổn, do đó cậu quyết định sẽ xử lý hai lão già này. Bất ngờ cả Kizaru và Saturn tấn công Luffy nhưng cậu đã dễ dàng né hết tất các chiêu thức đó. Luffy chưa biết bạn bè của mình đã thoát khỏi đây cho nên cậu quyết tâm phải giữ hai lão già này lại. Mũ rơm cầm mỗi lão một tay rồi kéo về tít phía sau để lấy đà. Tiếp đó, cậu đập hai lão vào nhau bằng chiêu thức có tên Booming Dawn, uy lực tỏa ra từ chiêu vừa rồi là vô cùng khủng khiếp. Đến khi Luffy buông tay ra, hai lão già bẹp dí và mềm oặt như một cái bánh cao su vừa bị ép. Còn Luffy chính là thợ làm bánh, cậu ta dùng ngón tay xoay tròn hai lão một lúc sau đó lấy đà ném cả hai bay tít đi xa. Đám lính hải quân dùng cả ống nhòm cũng không phát hiện ra hai cục tròn tròn vừa bị Luffy ném đi là thứ gì. Đô đốc Kizaru cứ thế đâm uỳnh vào một tàu chiến làm nó phát nổ ngay lập tức. Luffy cười như bố đẻ em bé khi chứng kiến cảnh đó. Còn Saturn thì lợi hại hơn rất nhiều, lão ta có thể làm chủ được tốc độ siêu nhanh đó rồi xoay tròn cơ thể để đổi hướng quay trở lại chỗ Luffy làm cu cậu hoảng lòi mắt. Luffy không biết phải làm thế nào thì mới hạ gục được lão già này, thế nên trước mắt cứ chuẩn là thượng sách. Ở chỗ con tàu vừa phát nổ, đám lính hải quân lo sốt vó khi nhận ra thứ vừa đâm vào tàu chính là đô đốc Kizaru. Khỉ vàng lấy tay che đi ánh mắt của mình và nằm đó thở hổn hển vì vết thương quá nặng. Vết thương này không phải do Luffy gây ra mà chính là vết thương lòng. Kizaru đã hoàn toàn gục ngã sau khi tự tay sát hại người bạn thân nhất của mình. Thánh Saturn vẫn đang chơi trò mèo đuổi chuột với Luffy. Hai ông cháu đang đùa vui thì Saturn bị mấy tên trưởng lão ở Marija thúc giục. Bọn chúng nói không thể để đoạn ghi hình của Vegapunk tiếp tục được phát sóng. Saturn hiểu rằng mình phải nhanh chóng xử lý Luffy, thế nhưng năng lực éo có thì xử lý kiểu gì được. Đánh mãi cũng không trúng nổi phát nào, quá bất lực. Saturn buộc phải dùng đến phương án cuối cùng, lão quyết định thực hiện nghi thức triệu hồi. Ngay sau đó một vòng tròn ma thuật xuất hiện ở phòng quyền lực, bốn tên trưởng lão cứ thế nối đuôi nhau mà bước vào đó. Bên ngoài bờ biển, đám lính hải quân sợ chết khiếp khi chứng kiến những tia sét đen ma quỷ mạnh khủng khiếp giật đùng đùng trên đảo. Luffy cũng vậy, vì là lần đầu nhìn thấy cảnh tượng này nên cậu đang thấy rất choáng ngợp. Trước mặt Luffy, ngoài Saturn ra thì còn có 4 vòng tròn triệu hồi cùng với 4 cột sét đen nhìn rất đáng sợ. Sanji thì đã thấy chuyện này một lần rồi, anh nhận ra nó giống lúc lão nhện già xuất hiện. Tập 1144 có tiêu đề Cơn ác mộng tồi tệ nhất. Ngũ lão tinh hội tụ, bên ngoài bờ biển, toàn bộ hạm đội từ lính lác đến phó đô đốc đều phải ngơ ngác ngỡ ngàng bật ngửa khi chứng kiến cùng lúc 4 cột sét đen xuất hiện. Sức mạnh khủng khiếp mà nó tỏa ra làm bất cứ ai cũng phải lạnh sống lưng. Bọn chúng nhận ra việc này giống với những gì đã xảy ra khi Thánh Saturn đặt chân lên đảo, bên phía băng hải tặc khổng lồ. Tất cả các thành viên đã chuyển sang trạng thái hủy diệt, không còn vẻ mặt tươi cười nữa mà thay vào đó, ai nấy đều giống như một hung thần sẵn sàng xóa sổ bất cứ kẻ địch nào ngáng đường, kể cả đó có là Ngũ lão tinh hay bố của Ngũ lão tinh cũng xử hết. Ở chỗ nhóm Bonnie, cả bọn đang nhìn về phía mấy cột sét đen mà thấy lo lắng cho những người bạn của mình. Trong khi đó Luffy vừa kéo dài cổ ra chỗ Saturn để thăm dò tình hình, cậu đã nắm được vị trí của mấy vòng tròn kia. Sanji ở gần đó cũng nhận ra chuyện này không bình thường chút nào. Anh mau chóng đưa lão tiến sĩ rời đi để còn thông báo tình hình cho nhóm Nami, chuyển tới phòng quyền lực ở thánh địa Marija. Đoạn ghi hình của Vegapunk vẫn đang được phát sóng. Sokka nói rằng chỉ cần chờ khoảng 7 phút rồi sẽ bắt đầu công bố sự thật về thế giới. Anh tin không có ai đủ gần Egghead để có thể chặn được luồng sóng này, thế nhưng sự thật thì hoàn toàn ngược lại. 4 tên trưởng lão mới vừa nãy còn ở đây nhưng hiện tại đã chuẩn bị xuất hiện ở Egghead rồi, tranh thủ lúc chờ đợi. Saturn lại rủ thằng cháu Luffy chơi trò đuổi bắt cho đỡ chán. Không lâu sau, 4 lão quái vật kia cuối cùng cũng xuất hiện, mỗi lão chui ra từ một vòng tròn làm cho khung cảnh càng trở nên kinh dị hơn. Luffy hoảng hốt tột độ khi đếm được có tận 5 con quái vật đang ở đây. Saturn không muốn thằng cháu quá sợ hãi nên đã tạo ra một làn khói che khuất tầm nhìn. Thế nhưng Luffy vẫn dễ dàng cảm nhận được sự hiện diện mỗi lúc một rõ rệt hơn của 4 con quái vật kia. Khi đã hoàn tất việc biến đổi, cả 5 con quái vật khổng lồ lừng lững bước tới chỗ Luffy. Bọn chúng được giới thiệu chính thức bắt đầu từ Thánh Jupiter, Soulcat, Thánh Nezuro, Bakostu, Thánh Wakiri, Fancy, Thánh Mars, Isumet, cuối cùng là Thánh Saturn, Gyuki. Chỉ riêng việc cả 5 con quái vật này cùng lúc xuất hiện ở đây đã đủ làm cho hòn đảo không chịu nổi. Những công trình cứ thế đổ sập xuống theo từng bước chân của bọn chúng. Luffy không muốn chuyện này tiếp tục, cậu luồn lách đánh võng xung quanh mấy tên này sau đó nhảy ra trước mặt chúng. Luffy tuyên bố cả 5 thằng đã bị một mình cậu bao vây, không thằng nào được tiếp tục phá phách nữa. Mũ rơm sau đó hóa khổng lồ cơ thể nhưng chưa kịp ho he gì thì đã bị Saturn nháy mặt cho bẹp dí. Thánh Nezuro phóng đi với tốc độ nhanh đến không tưởng, mục tiêu của lão là đám Pacifista. Nezuro biến đổi về dạng lai nửa người nửa thú, với sức mạnh khủng khiếp cùng thanh cực phẩm đại bảo kiếm trên tay. Lão quái vật lao tới chém gục một con Pacifista rồi rời đi nhanh tới mức đám hải quân còn không nhìn thấy gì. Cứ thế, lão già này chạy dọc bờ biển rồi chém hết tất cả những con Pacifista còn lại. Nhát chém của lão không hủy diệt đám Pacifista mà chỉ làm đóng băng chúng. Chỉ trong chớp mắt, những tên lính hải quân bàng hoàng thông báo với nhau rằng Pacifista ở chỗ mình đã bị vô hiệu hóa. Bọn chúng cử người tới để kiểm tra tình trạng của đám Pacifista.
Kết quả cho thấy bọn người máy này đều bị đóng băng một phần mạch não nên tạm thời bị vô hiệu hóa. Nhân cơ hội này, Phó Đô đốc Doberman hạ lệnh cho binh lính mau đi tiêu diệt Bonnie và băng mũ rơm ở chỗ Luffy. Sau khi Thánh Nut Zoro xuất trận thì tới lượt Thánh Mars, với hình dạng giống như một con chim khổng lồ. Lão ta đang thẳng tiến bay về phía phòng thí nghiệm. Nhận ra điều đó, Sanji lập tức thông báo cho nhóm Nami bằng mọi cách phải rời khỏi đó, bởi vì một con quái vật cực kỳ nguy hiểm đang bay lên đấy. Nami và Usopp nghe xong vẫn chưa hiểu lắm, với lại mọi người còn chưa tập trung đủ nên họ không thể rời đi được. Vừa nói xong thì tiếng kêu thất thanh của ai đó vang vọng tới, mỗi lúc nó một to hơn làm cả bọn bắt đầu thấy lo sợ. Và rồi trong khoảnh khắc tiếp theo, Sunny bất ngờ lao vút ra từ trong bụi cây làm ba đứa hoảng lòi mắt. Lilith còn sợ đến mức vừa lòi mắt vừa chảy cả nước mũi. Duy chỉ có Brook là vẫn thư thả uống cà phê như chẳng có chuyện gì. Robin thì vẫn đang bị thương nên ngồi im một chỗ xem xiếc thú. Cùng lúc đó, ở bên ngoài Labo Phase, Thánh Mars đã bay tới nơi. Lão ta quyết định sẽ tiến vào bên trong bằng cách đâm thẳng vào rào chắn. Usopp đang thông báo tình hình cho Sanji, nhìn chung là Lilith, Brook và Sunny đã đến được điểm hẹn an toàn. Ngay khi hoàn hồn, Lilith lập tức lao tới tẩn cho Brook một trận vì cái tội làm liều. May mà Usopp đã xuất sắc dùng chiêu ngôi sao xanh để tạo ra một bụi tre khổng lồ ngăn Sunny lại, chứ không thì đi đời cả lũ. Anh chàng xạ thủ nói thêm với Sanji rằng Zoro và Jinbe vẫn chưa về nên không thể rời đi được. Sanji nghe xong liền gọi ngay cho Jinbe để xem thế nào. Ông lái tàu nói mình đã hiểu tình hình, dù cuộc chiến của Zoro chưa kết thúc thì ông cũng sẽ cưỡng ép đưa cậu ta về, cách chỗ Jinbe không xa. Zoro và Rob Lucy vẫn đang giao chiến nảy lửa, dù cho cả hai đã bung rất nhiều sức để triệt hạ đối phương nhưng chưa có kết quả. Đánh qua đánh lại một hồi mà chỉ thấy cây cối bị chém đứt chứ chưa ông nào bị thương cả. Trong khoảnh khắc đối đầu trực diện, hai thằng lao thẳng vào bem nhau thì đột nhiên cả hai cảm nhận được luồng haki kỳ lạ mới xuất hiện. Nó mạnh tới mức làm hai thằng phải tái mặt mà tự hỏi là của ai. Tạm gác chuyện đó sang một bên, cả hai tiếp tục phóng hết tốc lực tới dứt điểm đối phương, nhưng một lần nữa luồng haki này lại gào thét. Cuộc đọ sức vẫn chưa phân thắng bại nhưng hai thằng phải dừng lại một nhịp để nói về cái thứ haki đáng sợ vừa rồi. Rob Lucy thừa nhận bị nó làm cho lạnh hết sống lưng. Zoro thì cảm nhận được luồng haki đó bao trùm cả hòn đảo. Nói xong cả hai lại lao vào bem nhau nhiệt tình. Vẫn là kịch bản cũ lặp lại khi mà hai thằng cứ chạy vòng vòng đuổi nhau rồi lại tung đòn tấn công, thằng này đánh thì thằng kia đỡ, đỡ xong thì lại đánh trả. Cứ lòng vòng mãi chả đi đến đâu, khổ nhất vẫn là cây cối xung quanh. Đang sống vui sống khỏe thì bị hai thằng ất ơ từ đâu kéo tới chém cho chết như ngả dạ. Jinbe đang bay cũng tí thì bị liên lụy. Ông đã gần tới nơi và thấy Zoro vẫn đang đánh nhau, Jinbe liền mách cho Sanji biết chuyện đó. Lông mày xoăn nghe xong tức điên chửi Zoro là thằng khốn khiếp đã đẩy cả nhóm vào nguy hiểm, đúng là cái thằng vô dụng. Các câu khác Zoro có thể không nghe thấy chứ riêng câu thằng vô dụng là anh nghe rõ một một. Đầu tảo quyết định sẽ dứt điểm con báo ngu ngốc kia ngay lập tức chứ không thì chết nhục mất. Rob Lucy cũng chẳng vừa, hắn sử dụng trạng thái mạnh nhất để lao tới tấn công Zoro. Thế nhưng Zoro lúc này không phải Zoro lúc nãy, anh ao chỉnh Rob Lucy về mọi mặt, né tất cả đòn tấn công của chú báo đần một cách hết sức đơn giản. Zoro sử dụng tuyệt kỹ tam kiếm phái hu hu ha ha phóng thẳng tới chém cho Rob Lucy tóe máu, đến cả Jinbe cũng phải đứng hình khi chứng kiến sức mạnh ấn tượng của người đồng đội. Bên ngoài bờ biển, Thánh Nut Zoro vẫn đang phi nước đại để xử lý nốt một nửa số Pacifista còn lại. Việc này chỉ là vấn đề thời gian vì đẳng cấp sức mạnh của lão quái vật này là quá khác biệt. Còn ở chỗ Luffy, cô cậu rất vinh dự khi được cả ba tên quái vật còn lại chăm sóc. Riêng Saturn thì không đáng lo vì lão già này có đánh đến sáng mai chắc cũng không trúng được phát nào. Thánh Jupiter thì khác, lão quái vật này to xác nhưng tốc độ vẫn rất đáng sợ, lại còn biết cả đào đất nữa. Chỉ với hai đòn tấn công là lão đã có thể nuốt Luffy vào bụng rồi. Cũng may là dạng quái vật của lão quá to nên Luffy vẫn đủ thời gian để tung cánh tay ra ngoài rồi theo đó chui ra. Trong một thoáng chủ quan, Luffy đứng đó bốc phét với lão run đất mà không để ý lão nhện đang tấn công mình. Lão ta túm được Luffy sau đó quay vòng tròn lấy đà rồi đập thẳng vào đầu lão lợn Wakiri. Tiếp đó, Saturn ném Luffy sang chỗ Jupiter để lão ta múc bang cho đỡ đói. Toàn bộ hành vi quấy rối trẻ em của ba lão già đã bị hai vị thuyền trưởng tộc khổng lồ phát hiện. Không một chút lo sợ, cả hai dũng mãnh lao tới để giải cứu thằng cu cháu Luffy. Đối đầu với họ là Saturn và Wakiri, về sức mạnh thì hai bên khá cân bằng. Tuy nhiên về độ linh hoạt thì Dory và Brogy vượt trội hơn hẳn, mỗi người túm lấy một con quái vật rồi phối hợp ăn ý đập chúng vào nhau. Tranh thủ thời cơ, hai vị thuyền trưởng lao tới xử lý nốt tên còn lại. Mỗi người một bên, sau đó cả hai kết hợp với nhau tung ra chiêu thức ánh nắng của anh cắt phăng cái đầu lão quái vật. Luffy cũng theo đó mà bay ra ngoài. Cậu rất vui khi nhận ra người cứu mình là hai ông già tộc khổng lồ, tương tự như Luffy. Dory và Brogy cũng cười như được mùa vì gặp lại được thằng cháu yêu quý. Bên trên Labo Phase, điều tồi tệ nhất đã thực sự xảy ra khi Thánh Mars xâm nhập thành công vào bên trong mà không hề hấn gì. Sự hiện diện của lão ngay lập tức làm Jinbe phải chú ý. Hình dạng quái dị và luồng haki vô thực mà Thánh Mars tỏa ra khiến Jinbe cảm thấy kinh hãi. Ông chạy lại chỗ Zoro để bảo cậu ta mau rời khỏi đây nhưng cái thằng đầu tảo này không chịu, vì Rob Lucy vẫn còn đứng nên Zoro muốn đánh tiếp. Đã thế lại được cả tên báo đống ngu ngốc nữa, đã bị trọng thương rồi mà vẫn cố chấp không chịu bỏ cuộc. Sợ hai thằng đầu đất này lại tiếp tục đánh nhau nên Sanji phải giục Jinbe mau túm cổ đầu tảo đi ngay. Biết rằng tình hình nguy cấp, Jinbe chạy tới cưỡng chế Zoro rồi kéo cậu ta đi. Ông cũng cẩn thận tặng cho Rob Lucy một chiêu thức karate người cá để ngăn không cho hắn ta đuổi theo. Làm đến mức đó thì báo đốm cũng đành chịu.
Tên này chuyển về dạng người thường rồi quỳ gục xuống vì vết thương quá nặng. Thánh Ma sau đó bay tới chỗ Rob Lucy. Lão không quan tâm gì đến tên thuộc hạ này mà chỉ muốn biết vị trí của Jack. Báo đốm đứng hình mất 5 giây mới định hình được con quái vật khổng lồ trước mặt chính là sếp của mình. Hắn đáp rằng cô ta đang bị trói ở phòng điều khiển nằm ở tầng 4. Hai kẻ vừa chạy đi là Zoro và hiệp sĩ biển cả Jinbe. Ngoài ra vẫn còn 5 tên trong băng mũ rơm ở đây cùng với 2 Vegapunk. Bọn chúng đang chuẩn bị thoát đi từ lối sau tầng thí nghiệm, còn có 85 điệp vụ Cypherpol và 4 Seraphim bị giam ở tầng ngầm. Thời gian còn lại trước khi thông điệp của Vegapunk được phát đi là 6 phút. Nghe xong Mars dành lời khen cho Rob Lucy vì đã làm rất tốt. Dứt lời lão bay thẳng tới tầng thí nghiệm thì Rob Lucy đưa ra một thỉnh cầu. Hắn xin chủ nhân tha mạng cho người đồng đội Kaku đang bị trọng thương và vẫn còn trong đó. Đáp lại, Thánh Mars nói chuyện đó là bất khả thi vì không thể lọc một con sâu bỏ khi tận diệt cả cái tổ của chúng. Trở lại chỗ Luffy và 2 thuyền trưởng tộc khổng lồ. Bọn họ đang tay bắt mặt mừng nói chuyện với nhau sau quãng thời gian 2 năm mới gặp lại. Brogy nói rằng ở Elbaf có truyền thuyết về một vị thần mang hình dáng giống như Luffy bây giờ. Ông hỏi thằng cháu làm sao lại biết về vị thần đó mà mua quần áo giống hệt như này. Luffy không hiểu Brogy đang nói gì. Cậu muốn gác chuyện đó lại để chuồn khỏi đây trước đã. Tuy nhiên 2 tên quái vật Wakiri và Saturn đã trở lại. Bọn chúng đang rất tức giận và muốn trả lại hết những gì mà 2 thuyền trưởng khổng lồ vừa làm với mình. Dory có ngán gì đâu, thích thì chiều mà yêu thì cưới luôn. Luffy bảo 2 ông già không được phí thời gian ở lại mà phải thoát khỏi đây ngay. Dory nói đã nghe Sanji kể về việc đó. Lông mày xoăn còn nhờ họ chuyển lời tới Luffy rằng tất cả sẽ tập hợp ở đầu bên kia đảo. 2 vị thuyền trưởng cho biết họ đã quyết định tới đây giúp băng mũ rơm sau khi xem tin tức trên thời sự. Nó nói rằng Luffy là đại ác nhân đã bắt cóc tiến sĩ Vegapunk. Mũ rơm nghe xong chỉ biết cười vì điều đó quá hài hước. Điểm qua một chút về vị trí của băng mũ rơm hiện tại. Luffy cùng với 2 vị thuyền trưởng tộc khổng lồ đang ở trung tâm hòn đảo. Sanji và Vegapunk đã di chuyển được một đoạn. Nhóm Bonnie thì đã gần tới được con tàu đại Eric. Nhóm Nami Usopp vẫn ở trên Labo Phase. Dory lấy ra chiếc tù vào của mình rồi thổi nó, âm thanh lớn đến mức có thể vang vọng cả hòn đảo. Các thuyền viên băng cự nhân nhận ra tín hiệu của thuyền trưởng. Điều này có nghĩa là ông ấy đã tìm được Luffy và tất cả sẽ tập trung về thuyền để rời khỏi đây. Đó là kế hoạch mà cả băng đã bàn bạc với nhau từ trước khi tới hòn đảo. Wakiri đủ thông minh để nhận ra chuyện đó. Lão nói sẽ dùng tù vào của mình để đập tan mơ mộng chạy trốn của nhóm Luffy. Nói rồi lão lợn già thét lên một tiếng mạnh kinh khủng khiếp nhắm thẳng vào 3 ông cháu. Nó chẳng khác gì một cơn bão cực mạnh càn quét tất cả mọi thứ trên đường đi Seoul nó. Ngay cả hòn đảo to lớn cũng phải rung chuyển dữ dội vì tiếng thét của lão. Những tên lính hải quân yếu đuối thậm chí còn bị đánh gục dù khoảng cách là rất xa. Dory và Brogy thì nhẹ nhàng hơn. Họ chỉ bị tiếng thét của lão quái vật đẩy lùi một chút. Tuy nhiên Luffy mới là điểm nhấn. Thằng nhóc này không những bị thổi bay trang phục mà ngay cả mắt mũi với các vết sẹo cũng bay ra khỏi cơ thể. Đến chính bản thân Luffy còn không tin nổi vào chuyện đó. Cậu nhờ 2 ông già giữ những thứ đó lại giúp mình. Đến khi Wakiri mỏi mồm không thét nữa, Luffy mới có thời gian để lắp lại mọi thứ vào vị trí ban đầu. Chứng kiến thứ sức mạnh ảo ma của Luffy làm 2 vị thuyền trưởng thấy rất thú vị. Họ công nhận cậu nhóc đã mạnh lên rất nhiều. Tuy nhiên đáng nói nhất phải là con lợn trước mặt. Dory muốn biết hắn ta là ai mà lại có thể thét ra tiếng gầm chứa haki bá vương khủng khiếp tới vậy. Luffy cũng không rõ danh tính của tên này, chỉ biết rằng hắn là một người quyền lực của chính phủ. Wakiri lúc này cay lắm, lão lấy đà rồi quay vòng tròn nhắm thẳng tới chỗ Luffy. Đáp lại, 2 vị thuyền trưởng chủ động dựng tấm khiên chắn lên để phòng thủ đòn tấn công của lão. Wakiri hỏi 2 người có biết Luffy thực sự là ai không. Chẳng cần suy nghĩ, cả 2 đồng thanh nói cho lão biết Luffy chính là bạn của mình. Họ còn tặng thêm cho lão một cú và cực mạnh rồi bắn tít ra xa. Tiếp theo là đến lượt Saturn. Lão nhẹ ra tuyên bố sẽ xóa sổ Luffy khỏi dòng lịch sử thế giới. Lão ta lấy hơi sau đó phun ra những tia độc từ miệng của mình. Nhận ra điều đó, Luffy nhanh trí tóm lấy một cây dừa rồi chế tạo nó thành gậy bóng chảy. Cậu còn cẩn thận quét cả sơn cho nó để tăng tính thẩm mỹ. Tiện thể Luffy tạo ra một cái mũ bóng chảy cho đủ bộ. Mũ rơm sau đó dùng cái gậy để gom hết lọc độc của Saturn rồi đánh trả lại cho lão. Ngay khi va chạm thì chúng lập tức phát nổ làm Luffy hoảng lòi cả mắt. Tranh thủ thời cơ, mọi người bảo nhau nhanh chóng quay về tàu để còn rời khỏi đây. Luffy nhắc cho họ biết rằng mấy lão già kia vẫn còn sống vì chúng bất tử. Dù có đánh kiểu gì thì đám quái vật đó vẫn hồi phục trở lại. Dory và Brogy đã sống rất lâu nhưng họ chưa hề nghe về thứ năng lực nào như vậy, cũng không có chủng tộc nào làm được thế. Mà dù cho bọn chúng có là gì thì điều tốt nhất nên làm lúc này là chuồn thật nhanh khỏi đây. Ở chỗ nhóm Usopp, cả bọn đang căng cơ đít, hít cơ mông để kéo Sunny ra khỏi bụi tre, kéo mãi vẫn không di chuyển được nên mấy đứa lại quay ra cãi nhau cho vui. Nami thì có vẻ lo lắng hơn, cô gọi điện giục Jinbe và Zoro mau chóng trở lại. 2 người này bay được một lúc thì chiếc giày của Jinbe hết xăng, thế là ông lái tàu không thèm bay nữa mà chuyển qua chạy bộ cho nhanh. Nhóm Bonnie vẫn đang rất khẩn trương chạy về tàu. Khi gần tới nơi, bọn họ nhận ra có 3 phó đô đốc đang đợi sẵn ở đó. Mấy tên này tuyên bố sẽ không để Bonnie trốn thoát. Theo ngay phía sau nhóm Bonnie là Sanji và tiến sĩ Vegapunk. Bên trong phòng điều khiển, George đang rất muốn biết Stella và những người khác đang định làm gì. Cô ta cứ gào ầm lên đòi phải thả mình ra. Gào được một lúc thì bất ngờ một con quái vật siêu to khổng lồ từ đâu bay tới làm George sợ chết khiếp. Đã vậy nó còn nói được nữa chứ. Ở chỗ đô đốc Kizaru, ông vẫn nằm đó giống như đang bị thương rất nặng nhưng lại không để ai điều trị cho mình. Khỉ vàng nói mình có một vết thương rất sâu và chỉ muốn nằm nghỉ ngơi. Cùng lúc đó ở bên trong đảo, robot cổ đại đã chính thức thức tỉnh.
Nó rút thanh sắt nhọn ra khỏi cơ thể rồi bắt đầu di chuyển về phía Joy Boy. Kích thước của con robot này đến cả người khổng lồ cũng phải gọi bằng cụ tổ, nhìn từ bên ngoài tàu chiến cũng có thể thấy rõ sự vĩ đại của nó. Đám hải quân phát đi thông báo về sự xuất hiện của con robot này, bọn chúng còn nghe thấy tiếng rên rỉ từ nó. Robot khổng lồ đang liên tục nói xin lỗi Joy Boy. Bên ngoài bờ biển, đám lính hải quân đang bảo nhau xử lý các pacifista mà Thánh Ner'zhuro vừa chém gục. Với sức mạnh bá đạo của mình, Thánh Ner'zhuro đã rất nhanh chóng khống chế được toàn bộ số pacifista trên đảo. Lão ta cảm thấy Vegapunk thật sự điên loạn khi mà trao cho một đứa nhóc thứ sức mạnh có thể hủy diệt cả một quốc gia, và Bonnie cũng chính là mục tiêu tiếp theo mà Thánh Ner'zhuro nhắm tới, ở chỗ cô bé. Franky đang đấu tay đôi với tên phó đô đốc cổ dài đầu chọc. Kèo này có vẻ vẫn là quá dễ với Franky khi mà anh không mất quá nhiều thời gian để hạ gục tên phó đô đốc kia. Cùng lúc đó thì Bonnie cũng xuất trận, đối thủ của cô là tên phó đô đốc tóc dài màu vàng. Khẩu khí của hắn mạnh ngang ngửa tên đồng đội cổ dài đầu chọc, và kết cục cũng giống luôn, tên này bị Bonnie chạm vào sau đó biến đổi thành đứa trẻ con. Trong hình dạng đó, hắn ta như một thằng phế vật và bị Bonnie sút cho trẻ mõm vì cái tội ăn nói mất dạy. Ở chỗ Oimo và Cassie, cả hai đang gấp rút trở lại thuyền sau khi cảm nhận được sự hiện diện của vài gã máu mặt. Đám hải quân thì đang ra sức ngăn cản họ, chúng bắt đầu chuyển mục tiêu nhắm vào con tàu đại Eric huyền thoại của băng hải tặc khổng lồ bên trên tầng thí nghiệm. Đoạn ghi hình của tiến sĩ Vegapunk vẫn đang được phát và thời gian còn lại là 4 phút. Jack cùng với Thánh Mars đã tìm tới được căn phòng trong đoạn ghi hình, chẳng cần biết thế nào, Thánh Mars lập tức tung đòn hủy diệt căn phòng với hy vọng sẽ ngắt được thông điệp của Vegapunk. Thấy lão ta quá hấp tấp nên Jack phải ngăn lại ngay, cô giải thích cho lão già biết làm vậy cũng chẳng giải quyết được gì, bởi vì Stella nhất định sẽ giấu con sen truyền tin ở chỗ khác. Thánh Mars cho rằng cứ san phẳng cái tầng thí nghiệm này là xong. Jack phản đối ý kiến đó vì tầng 2 tháp B là khu vực sản xuất vũ khí, còn tầng 1 là nhà máy năng lượng, tầng 3 tòa C tất cả các ống trụ khí ga áp suất cao đều đã được lấp đầy. Nếu nó mà nổ thì cả tầng thí nghiệm cũng nổ, và băng Records cũng sẽ theo đó mà bốc hơi. Nghe vậy Thánh Mars đành phải nhẫn lại mà đợi Jack tìm ra cách. Con ả dọa rằng sẽ không đi theo đám mấy lão già nữa nếu còn tiếp tục phạm sai lầm như vậy. Thánh Mars nói mình cảm nhận được giọng nói của một sinh vật nhỏ bên trong băng Records. Rất có thể nó chính là con sen truyền tin đó. Jack cho biết con sen truyền tin đang phát sóng là một phát minh gần đây và nó có hình tam giác. Hai đứa tin rằng nó chính là thứ mình đang tìm kiếm và cùng nhau đi tới đó. Đến lúc này thì Stussy và Kaku mới có thể thở phào nhẹ nhõm vì con quái vật ấy đã rời đi. Kaku hỏi đồng đội cũ xem có biết con quái vật vừa rồi là thứ gì không, dựa theo cuộc đối thoại giữa hắn ta và Jack. Stussy cho rằng đó là một trong ngũ lão. Kaku thừa nhận lão ta quá kinh khủng. Tiện đây tên mũi dài hỏi thăm Stussy xem có phải cô đã bị nhóm mũ rơm phản bội rồi không. Đáp lại, Stussy nói cô đã quyết định sẽ ở lại đây để nhận lấy trách nhiệm thực hiện nhiệm vụ cuối cùng. Vừa hay nhóm Nami cũng đang nói về chuyện này. Edison giải thích cho mọi người hiểu rằng mái vòm phải được hạ xuống vào khoảnh khắc con thuyền thoát ra, và lệnh hạ mái vòm chỉ có thể thực hiện từ phòng điều khiển, thế nên mới cần một người có thể làm việc đó ở lại. Nami hiểu chuyện đó, tuy nhiên cô vẫn muốn tất cả cùng nhau cố gắng rời đi chứ không để ai ở lại cả. Robin thì lo rằng khoảng cách từ mái vòm ra biển quá xa và Vega Fox không một chưa chắc đã bay được tới đó. Edison cũng đồng quan điểm với Robin, anh khẳng định 100% rằng con thuyền sẽ không ra được biển và đi vào lòng đất. Usopp nói rằng việc chuẩn bị Kuze Burst đã hoàn tất, giờ chỉ đợi những người còn lại quay về là tất cả sẽ làm một cú nhảy vọt sang bên kia ngay. Edison cho rằng họ sẽ không tới kịp. Anh nói mình cần mọi sự giúp đỡ có thể và trông cậy hết vào mọi người. Edison cũng dành lời khen cho các thành viên bằng mũ rơm. Anh tin sự kiên trì của họ chính là nguồn gốc của mọi phép màu. Nói rồi Edison lao thẳng xuống rào chắn. Anh muốn đảm bảo con thuyền sẽ được hạ thủy an toàn. Edison làm việc này để mô phỏng thiệt hại bên ngoài, ước tính khoảng 78%. Không lâu sau đó, một vụ nổ lớn đã xảy ra sau khi Edison va chạm với rào chắn. Mọi người ai nấy đều vô cùng lo lắng cho an nguy của anh chàng bé nhỏ này.